ZRN là zero home. Rồi, đây position là cái cử ha, cái cử này, cử để đặt ván vào. Dust cover là cái hút bụi của cái xi lanh spindle. Rồi dust này là cái lùa ván á, đẩy ván ra ấy. Đấy. Rồi đè nè, cái này là bộ đè. Đấy. Rồi cái này là xi lanh so ván bên phải này, xi lanh lưỡi cưa. Đấy, bấm này thì lưỡi cưa nó sẽ đi xuống. Rồi cái này với chân không, cái này bữa này là chân không. Đây là loading, tức là lấy ván lên. Unloading là lùa ván ra, và wanted unloading này, loading tức là vừa kéo ván lên vừa lùa ván ra. Đấy.